Hello con vợ. Hôm nay tôi sẽ mang đến một chủ đề mà tôi biết các bạn có thể chưa biết và có thể các bạn cũng không quan tâm, nhưng mà tôi nghĩ các bạn nên biết. Camera action. Đã bao giờ bạn thấy một cặp đôi queer xuất hiện trên màn ảnh và bạn vô thức đếm ngược xem là ai sẽ là người chết trước không? Và hãy tưởng tượng bạn đang xem một bộ phim truyền hình hay điện ảnh được, và bạn thấy một cặp đôi queer xuất hiện, nhất là hai cô gái, và bạn bắt đầu nhầm nhầm trong đầu rằng là không biết bao giờ cặp đôi này sẽ kết thúc, hoặc là ai sẽ là người trước. Bạn có nhận ra điều đấy không? Thực ra bạn không phải overthinking đâu, mà là cái sự bi quan không chỉ của riêng chúng ta, mà nó là kết quả của quá trình chúng ta đã xem rất nhiều phim, nhìn thấy tất cả những cặp đôi queer trên màn ảnh. Ý là tôi là tất cả những cặp đôi mà trước đó bạn đã xem, và tôi là người chứng kiến. Có lẽ là tôi kiểu xem khá nhiều phim queer rồi, gần như là có tất cả những cái phim queer mà tôi biết được, kể cả những phim hơi flop một chút. Thực ra trong giới phim ảnh thì hiện tượng này có một cái tên chính thức, đấy là bury your gays, chôn cất người đồng tính. Nếu bạn là bóng trong lứa tuổi teen, không đào mộ những phim kinh điển và chỉ xem phim giải trí BL, GL, Boy Love Girl Love 10 năm gần đây, thì có lẽ các bạn, các em, các cháu sẽ không biết đến hiện tượng này. Nếu biết thì well, xin chúc mừng, bạn là bóng 9X đổ về trước. Và tại sao trong quá khứ các nhân vật queer luôn có bad ending, sad ending? Và tại sao bây giờ là có sự thay đổi? Và có thật sự nó đã thay đổi không, hay nó chỉ là một viên thuốc được bọc đường? Rồi, hãy vào bài ngay nào. Đầu tiên phần 1 chúng ta phải lội dòng lịch sử, thiện thể bay luôn sang phương Tây. Cái kết cục chết chóc này nó không phải là ngẫu nhiên, mà nó từng là luật. Ở Hollywood tồn tại từ năm 30 đến tận cuối thập niên 60. Luật này quy định rõ mọi hành vi được coi là lệch lạc giới tính nếu xuất hiện trên màn ảnh thì bắt buộc phải có kết thúc là phải bị trừng phạt. Mục đích ở đây là gì? Để răn đe. Các nhà làm phim thì bị dồn vào thế kẹt là muốn đưa nhân vật queer vào á thì được thôi, nhưng mà họ phải chết, hoặc đi tù, hoặc phải sống trong cô độc hết đời. Nói chung là không có happy ending ở đây. Ví dụ phim The Children Hour năm 1961, nhân vật nữ chính tự vẫn ngay sau khi thú nhận tình cảm. Hay Rebel Without a Cause, chàng trai Plato tội nghiệp bị cảnh sát bắn chết. Cái chết lúc đó là tấm vé duy nhất để nhân vật của chúng ta được phép xuất hiện trên màn ảnh. Và sau đó, nhưng ngay cả khi luật Hayes bị bãi bỏ, bóng ba của nó vẫn còn dưới một hình thức tinh vi hơn. Đó là Oscar Bad, mồi câu giải thưởng. Giới hàn lâm phương Tây từng và đôi khi vẫn bây giờ các bạn có thể thấy tin rằng bi kịch mới là nghệ thuật cao cấp. Một chuyện tình queer viên mãn thì bị coi là phim giải trí rẻ tiền. Còn một kết thúc dằn vặt, đẫm nước mắt, kết thúc có thể là âm dương cách biệt. Đó mới là kiệt tác. Đó mới xứng đáng đoạt giải Oscar. Tất nhiên tôi không phủ nhận giá trị của Brokeback Mountain hay Philadelphia. Những năm 80-90, khi đại dịch AIDS hoành hành, thì phim ảnh cần phản ánh nỗi đau đó. Nhưng khi nỗi đau trở thành một công thức lặp đi lặp lại đến tận năm 2016, như cái chết của Lexa trong The 100, hay gần đây nhất là Killing Eve năm 2022, thì sorry, với tư cách là một khán giả, tôi cảm thấy mình như bị phản bội vậy. Cảm giác như hạnh phúc của người queer chỉ là từ vay mượn để tạo kịch tính cho người xem phổ thông, hoặc là một nhân vật phụ gây hài để câu kéo những thành phần queer như tôi, như chúng ta, chỉ vì có một nhân vật queer đại diện cho cộng đồng của mình xuất hiện trên màn ảnh mà mình cày cả bộ phim đấy. Biết là vậy nhưng mà vẫn xem thôi. Bởi vì ngày trước ấy, làm gì có nhiều nhân vật queer xuất hiện trên màn ảnh để mình xem đâu. Đấy, tôi lớn lên với những nội dung đa phần là dị tính, vậy mà tôi có dị tính đâu. Thế mà bố mẹ vẫn sợ là cho bọn nhỏ xem những cái phim có nhân vật đồng tính, yếu tố đồng tính như thế thì chúng nó có thể bị cong đi. Chúng nó có thể bị lây và bị bẻ cong lệch lạc về tư tưởng. Được rồi, quay lại về phương Đông, miền đất của chúng ta. Thì ở đây nỗi buồn mang màu sắc khác. Kết thúc buồn nhưng mà mang sắc thái phức tạp hơn, đi sâu vào nội tâm con người hơn. Nếu ví dụ như ở Trung Quốc đi, Trung Quốc đại lục nha, chúng ta gặp rào cản kiểm duyệt, nơi mà tình yêu bị biến thành tình huynh đệ, tình tỉ muội, hoặc phải chia ly như trong Báo Vương Biệt Cơ hay Thượng Ẩn.
hay ở Đài Loan hay Hồng Kông những năm 90 thì nỗi buồn mang màu sắc nghệ thuật của sự cô đơn. Xem phim của Vương Gia Vệ như Happy Together, tựa đề tiếng Việt là Xuân Quang Xạ Tiết. Nỗi đau không đến từ cái chết mà đến từ sự lạc lõng. Hai người đàn ông mắc kẹt trong vòng lặp, hợp tan nơi đất khách. Nó đẹp nhưng nó buồn thấu tim. Nhưng đó là chuyện của ngày hôm qua, chuyện của nhiều năm về trước. Gió đổi chiều và bất ngờ thay cơn gió mát lành này lại thổi mạnh từ châu Á. Cụ thể là Thái Lan. Nếu Hollywood dùng bi kịch để lấy giải thưởng thì Thái Lan đang dùng happy ending để chiếm lấy trái tim khán giả và thay đổi xã hội. Cái phần thay đổi xã hội thì tôi nghĩ là tôi không chắc là phần đó tác động bao nhiêu, nhưng mà chiếm trái tim khán giả công chúng là có nhá. Cái dòng phim Boy Love ấy thì là rõ nhất. Nó thành ngành công nghiệp rồi, hái ra tiền rồi. Và happy ending ở đây gần như là bắt buộc. Gần đây thì sự trỗi dậy của dòng phim Girl Love cũng rất là mạnh mẽ ở bên Thái. Gần như là tôi cảm thấy nó bắt đầu khá là spam và bị vắt sữa rồi. Nhưng mà thôi, hãy nhìn vào mặt tích cực. Thì ít nhất là chúng ta còn nhìn thấy cái gì đó trên màn hình. Các bạn biết không, trước đây thì phụ nữ queer còn phải chịu một bi kịch kép. Chúng ta không chỉ bị chôn berries, mà còn đáng sợ hơn, chúng ta còn thường xuyên vô hình. Queer nữ ít được đại diện đến mức chẳng có mấy nhân vật để mà tôi phân tích xem họ sống hay chết. Các bạn xem lại những ví dụ tôi vừa đưa trước đây rồi đó. Và với làn sóng Girl Love hiện nay từ Thái Lan, rất nhiều series khởi đầu. Cái làn sóng này có lẽ là từ Grab, từ series. Về sau có rất nhiều series khác mà tôi nghĩ là tôi xem gần hết. Đến gần đây thì tôi lại không thể xem hết được nữa bởi vì nó quá nhiều rồi. Nhưng một số bộ phim nổi tiếng mà có thể gọi là thoát vòng ở đây đặc sắc. Đặc sắc về mặt truyền thông nhé. Thì Gap là cú nổ đầu tiên về mặt series truyền hình. Còn trước đây đầu tiên của Thái sẽ là Yes or No, cũng bùng nổ. Có Blank, The Series, The Secret of Us. Đối với cộng đồng queer nữ, nó không chỉ là giải trí, nó là một sự bù đắp tổn thương, một sự bù đắp đến muộn ấy. Được nhìn thấy hai cô gái yêu nhau này, vượt qua rào cản này, và thậm chí là đi đến một đám cưới hạnh phúc trên màn ảnh. Đây cũng có thể coi là một liệu pháp chữa lành cho cả một cộng đồng đã bị truyền thông bỏ quên quá lâu. Truyền thông và phim ảnh đi. Nhưng, luôn có nhưng. Thái Lan có thể cởi mở, nhưng sự bùng nổ phim Girl Love, Boy Love không phải chỉ đến từ sự cởi mở của công chúng, mà đến từ mùi thơm của tiền. Cách làm phim biết đây là miếng bánh ngon. Người đói thì nhiều mà người bán thì ít. Họ biết bắt lấy cơ hội. Thế nên, người trong giới dùng hẳn những từ như là ngành công nghiệp Boy Love, Girl Love. Chúng tôi ấy, những người fan đu ngành công nghiệp và nền giải trí Thái Lan ấy, thì còn gọi Thái Lan là máy bào quốc ngoại. Thì các bạn hiểu đấy. Thì đã gọi là ngành công nghiệp, ngành công nghiệp giải trí thì xem để giải trí thôi. Bên cạnh đó, Nhật Bản và Hàn Quốc thì cũng đang tham gia cuộc chơi này, nhưng mà bằng cách khác. Những phim ảnh của họ thì theo hướng là đời thường hóa mọi thứ, không có drama sống chết. Chúng ta có What Did You Eat Yesterday, hay Semantic Error của Hàn, hay cái phim gì mà của nữ cũng tương tự What Did You Eat Yesterday mà nổi, sorry mình quên tên, để tí nữa mình để tên ở đây. Cái đấy mình đọc manga khá là cute và cũng đã được lên thành series phim truyền hình. Tình yêu của họ thì rất là bình dị thôi, như cặp đôi dị tính khác, nấu ăn, đi học, giận hờn, kết hôn, gặp gia đình, kiểu bình dị đến mức phi thường ấy. Với Nhật Bản và Thái Lan là những nước đã hợp pháp hóa hôn nhân đồng giới, thì tôi nghĩ là họ đã đi qua được cái giai đoạn mà khai thác các nội dung mà các cặp đôi gặp khó khăn về mặt kiểu nào là cấm cản của gia đình, thậm chí là tự kỳ thị bản thân và tự kỳ thị cộng đồng. Rồi họ bị gặp cản trở về mặt luật pháp, cộng đồng xã hội nói chung. Nên họ đã vượt qua giai đoạn đấy rồi, nên họ đã bắt đầu khai thác những cái chủ đề tình yêu bình dị đời thường, như là chỉ đơn giản là những rung động, rồi một số drama, một số khó khăn trắc trở trong quá trình trưởng thành teenager, hoặc là tình yêu của người trưởng thành, tình yêu người trung niên, kết hôn, lập gia đình, chuyện con cái, chuyện gia đình hai bên và những chuyện khác. Đó, nó sẽ đi gần đến phim ảnh mà nó sẽ phản ánh thực tại. Thế nên là khi mà cái thực tại người ta như thế nào thì phim ảnh nó sẽ đi theo, nó sẽ phản ánh cái xã hội người ta ở đó. Dĩ nhiên là nó sẽ được lãng mạn hóa, hoặc là như bên Hollywood thì họ sẽ bi kịch hóa. Còn phim Thái Lan là bi kịch, siêu bi kịch luôn. Thực sự là kiểu cái nồi lẩu Thái Lan, kịch bản gì cũng nghĩ ra để giải trí mà. Được rồi.
Nhưng mà đó xu hướng chung, chúng ta sẽ thấy có sự văn hóa. Quay lại phương Tây ấy, thì những năm gần đây thì cũng đã khai thác những cái chuyện tình, những cái câu chuyện tình yêu của nhân vật queer khá là bình dị rồi, cũng bình thường hóa rồi. Ví dụ như là Heartstopper này, Call Me By Your Name thì là một cú hit nhưng mà chưa khai thác quá nhiều yếu tố đời thường, nó vẫn mang một tính gì đấy tương đối là nghệ thuật và cũng mang sự dằn vặt trong đấy. Rồi, một khía cạnh không thể không nhắc đến giữa phim ảnh phản ứng hiện thực, thì trong hiện thực đấy chúng ta sẽ có sự tác động của luật pháp. Sự thay đổi từ sad bad ending sang happy ending này thì sẽ không chỉ nằm trên màn hình, nghĩa là có hai hướng. Một là phim sẽ mang hy vọng, hai là phim sẽ thể hiện quá khứ, hiện trạng mà đã xảy ra. Thì phim phản ánh những cái các bạn thấy cuộc đời sự bình thường hóa và đám cưới. Như đi đầu là Nhật Bản và Thái Lan đã hợp pháp hóa hôn nhân đồng giới. Thì một mặt khác, nó cũng góp phần thúc đẩy luật thông qua việc tác động đến nhận thức của công chúng. Chúng ta đã đi từ năm 2014 khi bộ phim 1448 Love Among Us. 1448 là tên đại diện cho một cái luật trong hôn nhân và gia đình mà có thể nói là gián tiếp dẫn đến hoặc là cái bi kịch của cặp đôi trong phim. Bộ phim này là một câu chuyện buồn. Trong đó thì một trong hai cô gái không có quyền ký giấy phẫu thuật cho người mình yêu khi người yêu mình gặp tai nạn, và cũng không được thừa kế tài sản chung mà hai người đã cùng xây dựng khi người kia ra đi, do mối quan hệ họ không được pháp luật Thái Lan công nhận. Đến nay, nhất là sau khi Thái Lan hợp pháp hóa hôn nhân đồng giới vào ngày 23 tháng 1 năm 2025, thì gần như phim nào mới ra cũng có happy ever after, đó là một đám cưới. Bạn cứ xem mà xem. Chắc chắn là Boy Love Girl Love đã tạo ra một quyền lực mềm, bình thường hóa việc yêu đương đồng giới trong mắt công chúng, dọn đường cho Thượng viện Thái Lan thông qua luật bình đẳng. Tuy nhiên, các bạn cũng phải biết rằng có những luật, mình sẽ nói cụ thể hơn là về tình huống ở Việt Nam đi. Chúng ta đang có dự luật, chúng ta mới xóa bỏ cái luật gọi là phạt khi kết hôn đồng giới, thì đang trong tiến trình là đề xuất thay đổi luật là công nhận hôn nhân đồng giới. 2026 sẽ có thông qua không thì chúng ta hãy chờ xem. Nhưng các bạn lưu ý rằng luật chưa được thông qua không phải các nhà lập pháp cổ hủ lạc hậu nên không chịu thay đổi, mà họ phải cân nhắc nhận thức của phần đông người dân, thì để tránh gây ra sự bất ổn chính trị xã hội khi luật thay đổi. Thế nên khi với việc hợp pháp hóa hôn nhân đồng giới Việt Nam các bác sớm muộn cũng sẽ thay đổi, nhưng còn phụ thuộc vào nhận thức người dân Việt Nam. Thế nên những cái việc chúng ta nên và có thể làm bây giờ là tác động đồng bào mình. Đồng bào mình thông thì luật sẽ thông. Rồi, quay lại chút về phương Tây nhé. Thông chuẩn này mình sẽ gộp phương Tây và những nước phương Đông nhưng luật pháp đã hợp pháp hóa hôn nhân đồng giới nói chung đi. Thì chúng ta có thể gọi là bây giờ đã mở ra một kỷ nguyên mới, kỷ nguyên hậu bình đẳng. Khán giả ở đây sẽ muốn xem như kiểu là Heartstopper này, Red, White, Royal Blue. Chúng ta sẽ muốn xem, không còn muốn xem những bi kịch, những cặp đôi queer không đấu tranh cho bản thân tình yêu của họ và với pháp luật nữa, mà sẽ muốn là những câu chuyện như là kết hôn, rung động, sinh con đẻ cái, trả nợ mua nhà. Vấn đề họ phải lo cho đám cưới là mua gì, chi cho cái gì, hôm đó trời mưa hay nắng, chứ không phải bận tâm về định kiến xã hội hoặc là về pháp lý nữa. Hành trình của người queer trên màn ảnh đã đi từ những cái chết tức tưởi trong The Children Hour đến đám cưới viên mãn, là một chặng đường dài đầy nước mắt và nỗ lực. Điều này chứng minh rằng phim ảnh không chỉ phản chiếu hiện thực mà còn có sức mạnh kiến tạo hiện thực. Khi chúng ta được nhìn thấy hạnh phúc, chúng ta mới có thêm sức mạnh để tin rằng mình xứng đáng với hạnh phúc đó ngoài đời thực. Chúng ta mới có sức mạnh để đấu tranh cho hạnh phúc mà mình nghĩ là mình xứng đáng có được. Tuy nhiên, trước khi kết thúc thì tôi muốn để lại một câu hỏi cho các bạn và cho chính bản thân tôi nữa. Khi những câu chuyện queer ngày càng trở nên bình thường hóa, hòa nhập vào các cấu trúc hôn nhân và gia đình, nhưng liệu cuộc sống người queer đã trở nên bình thường như trên màn ảnh hay chưa? Bình thường hóa trên phim có thật sự giúp bình thường hóa cuộc sống và quyền lợi của người queer ngoài đời thực? 2. Có những hiện diện nào đang càng củng cố những định kiến về người queer không? 3. Chúng ta có đang bị đào tiền cho những giấc mơ mãi không thành sự thật, hay đang được an ủi vỗ về để quên những sự bất công, bất hạnh thật ở ngoài kia? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn ở phần bình luận nhé. Còn bây giờ, cảm ơn và hẹn gặp lại. Bye.
mẹ ơi, tôi quá trời câu hỏi tự làm mình đau đầu. Nhưng mà nhờ thế tôi mới có những cái video như này. Bye ya.